Chỉ một câu nói, chúng tôi chưa chắc chắn về việc cắt giảm lãi suất tiếp theo. Chỉ một câu nói đó từ Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang, Fed, đã đủ để thổi bay hàng chục, thậm chí hàng trăm tỷ đô la khỏi thị trường vàng chỉ trong vài giờ. Rất nhiều người trong số các bạn, những người đã tin tưởng vào vàng suốt chu kỳ tăng giá của năm 2024 và 2025, đột nhiên cảm thấy mặt đất dưới chân mình rung chuyển. Bạn bắt đầu nghi ngờ, liệu đợt tăng giá đã thực sự kết thúc? Liệu chúng ta có phải là những người cuối cùng còn ở lại trong bữa tiệc? Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu tôi nói với bạn, sự điều chỉnh này, sự hoảng loạn này, chính xác là điều mà họ muốn? Điều gì sẽ xảy ra nếu đây không phải là một sự điều chỉnh thị trường ngẫu nhiên, mà là một cái bẫy tâm lý được thiết kế và giăng ra một cách hoàn hảo? Một cái bẫy được thiết kế để loại bỏ những nhà đầu tư yếu bóng vía, những tay mơ, trước khi đợt tăng giá thực sự, đợt tăng giá thế kỷ, bắt đầu. Trong video chuyên sâu ngày hôm nay, chúng ta sẽ không nói về những tin tức bề mặt. Chúng ta sẽ mổ xẻ chính xác cách Fed và các tay chơi lớn đang sử dụng ngôn từ như một vũ khí. Cách họ tạo ra cửa thoát tâm lý để gom lại tài sản thật từ tay của đám đông. Và phần quan trọng nhất, bằng chứng không thể chối cãi về việc các ngân hàng trung ương trên thế giới đang âm thầm hành động như thế nào ngay khi bạn đang sợ hãi bán ra, sẽ ở phần sau của video. Đây là cuộc chiến tâm lý, và bạn cần phải biết mình đang ở phe nào. Vậy, cái bẫy này được giăng ra như thế nào? Để hiểu điều đó, trước tiên chúng ta phải quay lại lý do tại sao vàng lại tăng giá mạnh mẽ trong suốt năm 2024 và 2025. Đây không phải là một đợt tăng giá vô lý, không phải là một bong bóng đầu cơ như hoa tulip. Đợt tăng giá này được xây dựng trên những nền tảng vĩ mô vững chắc nhất, những nền tảng mà các phương tiện truyền thông chính thống thường cố tình lờ đi. Nền tảng đầu tiên và quan trọng nhất, đó là nợ. Nợ công của Hoa Kỳ đã vượt qua mọi giới hạn tưởng tượng. Chúng ta không còn nói về 30.000 tỷ đô la, chúng ta đang nói về 35, 40.000 tỷ đô la, và con số đó tăng lên mỗi giây. Vấn đề không nằm ở con số tuyệt đối, mà nằm ở chi phí lãi vay. Lần đầu tiên trong lịch sử, số tiền lãi mà chính phủ Mỹ phải trả cho các khoản nợ của mình đã vượt qua ngân sách quốc phòng. Đây là một vòng xoáy từ thần, đun lúp, tài chính. Để trả lãi, họ phải vay thêm lại làm tăng nợ, và lại làm tăng lãi. Không có lối thoát nào cho việc này ngoài hai cách, hoặc là vỡ nợ, điều không thể xảy ra với quốc gia phát hành đồng tiền dự trữ, hoặc là in tiền. Họ gọi nó là nới lỏng định lượng, nhưng bản chất của nó là làm mất giá đồng tiền để trả nợ. Khi bạn làm mất giá đồng đô la, mọi tài sản hữu hình, mà vàng là tài sản hữu hình tối thượng, đều phải tăng giá. Nền tảng thứ hai chính là sự phân mảnh địa chính trị và xu hướng phi đô la hóa. Trong nhiều thập kỷ, thế giới vận hành trên hệ thống PO đô la, bạn phải dùng đô la để mua dầu. Nhưng hãy nhìn những gì đã xảy ra. Ả Rập Xê Út bắt đầu chấp nhận thanh toán dầu bằng đồng nhân dân tệ. Các quốc gia BRICS, Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc, Nam Phi và các thành viên mở rộng đang tích cực xây dựng các hệ thống thanh toán thay thế. Các loại tiền tệ mới được bảo chứng bằng hàng hóa. Khi niềm tin vào đồng đô la với tư cách là tài sản dự trữ toàn cầu suy yếu, các quốc gia tìm kiếm một tài sản trung lập, một tài sản không phải là nghĩa vụ nợ của bất kỳ ai. Và trong 5.000 năm lịch sử nhân loại, tài sản đó luôn luôn là vàng. Chính vì những lý do cơ bản này quá mạnh mẽ, quá rõ ràng, nên nó đã thu hút một lượng lớn các nhà đầu tư nhỏ lẻ. Họ không đầu cơ, họ đang tìm kiếm sự an toàn thật sự. Họ đang chạy trốn khỏi hệ thống tiền pháp định đang tan chảy như một cục băng giữa trưa hè. Dòng tiền nhỏ lẻ đổ vào vàng, ban đầu là một dòng suối, sau đó trở thành một dòng sông, và cuối cùng là một trận lụt. Thị trường trở nên quá nóng. Mọi người đều nói về vàng, từ tài xế taxi đến thợ cắt tóc. Các quỹ ETF vàng ghi nhận dòng vốn vào kỷ lục. Và lịch sử tài chính đã dạy chúng ta một điều. Khi đám đông trở nên quá hưng phấn, quá chắc chắn về một điều gì đó, đó là lúc cá mập bắt đầu hành động. Đó là lúc họ giăng bẫy. Bây giờ, chúng ta hãy nói về vũ khí. Vũ khí mạnh nhất của Cục Dự trữ Liên bang không phải là lãi suất, đó là ngôn từ. Họ gọi nó là Festick, một loại ngôn ngữ được thiết kế đặc biệt để mơ hồ, để có thể diễn giải theo nhiều cách và để điều hướng kỳ vọng của thị trường mà không cần phải thực sự hành động. Fed biết rằng thị trường đang treo trên từng lời nói của họ. Sau một thời gian dài tăng lãi suất để chống lạm phát, nền kinh tế đã bắt đầu có dấu hiệu suy thoái. Thị trường đã đặt cược 100% vào việc Fed sẽ phải quay đầu,
sẽ phải bắt đầu một chu kỳ cắt giảm lãi suất mạnh mẽ để cứu nền kinh tế. Sự đồng thuận này trở nên nguy hiểm. Khi mọi người đều đứng về một phía của con thuyền, chỉ cần một làn gió nhẹ cũng đủ để lật úp nó. Và Fed đã cung cấp làn gió đó. Chúng tôi chưa chắc chắn về việc cắt giảm lãi suất tiếp theo. Hãy phân tích câu nói này. Nó không nói chúng tôi sẽ tăng lãi suất. Nó cũng không nói chúng tôi sẽ không cắt giảm. Nó chỉ đơn giản là gieo rắc sự nghi ngờ. Đây là một đòn tấn công tâm lý bậc thầy. Trong tài chính, sự chắc chắn tạo ra xu hướng, sự nghi ngờ tạo ra sự điều chỉnh. Fed đã thay thế sự chắc chắn rằng họ sẽ cắt giảm bằng sự nghi ngờ rằng họ có thể không làm vậy. Họ đã cố tình làm điều này. Tại sao? Bởi vì nếu họ để cho thị trường tự do định giá vàng dựa trên các yếu tố cơ bản, nợ, phi đô la hóa, giá vàng sẽ bay vọt lên 3.500, 4.000 đô la một cách hỗn loạn. Và một thị trường vàng quá nóng chính là một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm khổng lồ, rõ ràng nhất, chống lại đồng đô la và chống lại chính Fed. Họ không thể để điều đó xảy ra một cách mất kiểm soát. Và ngay lập tức, chiến trường phản ứng. Chúng ta phải hiểu mối quan hệ nghịch đảo, nhưng mang tính cơ học giữa đô la Mỹ, USD và vàng. Vàng trên thị trường quốc tế được định giá bằng đô la. Khi đô la mạnh lên, cần ít đô la hơn để mua một ounce vàng. Vì vậy giá vàng tính bằng đô la giảm. Khi đô la yếu đi, cần nhiều đô la hơn và giá vàng tăng. Tuyên bố diều hâu bất ngờ của Fed đã tạo ra một cú short squeeze, bán khống cho đồng đô la. Những ai đang bán khống đô la, kỳ vọng Fed sẽ cắt giảm lãi suất, đột nhiên phải đóng vị thế của mình. Họ vội vã mua lại USD để cắt lỗ. Lực mua này, cộng với các thuật toán giao dịch tự động, đã đẩy chỉ số DXY, đo sức mạnh đồng đô la, tăng vọt trong ngắn hạn. Và như một hệ quả tất yếu, vàng, tài sản được định giá bằng đô la, đã bị giáng một đòn mạnh. Nó giảm mạnh. Nhưng hãy chú ý, nó giảm không phải vì các yếu tố cơ bản của nó thay đổi. Nợ vẫn còn đó, lạm phát cấu trúc vẫn còn đó, địa chính trị vẫn hỗn loạn. Vàng giảm đơn giản vì thước đo của nó. Đồng USD tạm thời mạnh lên do một đòn tâm lý. Đây là điểm mấu chốt, điểm tinh vi nhất mà hầu hết các nhà đầu tư nhỏ lẻ không nhận ra. Họ nhầm lẫn giữa biến động giá ngắn hạn do tâm lý thị trường, do các dòng chảy kỹ thuật, với xu hướng cơ bản dài hạn. Họ nghĩ rằng xu hướng đã đảo ngược. Điều này đưa chúng ta đến tâm lý của nạn nhân. Hàng triệu nhà đầu tư, họ không nhìn vào bảng cân đối kế toán của Fed hay nợ công của Mỹ. Họ nhìn vào P và L, lãi lỗ, trên tài khoản của mình. Họ thấy màu đỏ, rất nhiều màu đỏ. Não bộ của con người, như nhà kinh tế học đoạt giải Nobel Daniel Kahneman đã chỉ ra, được lập trình để phản ứng với nỗi sợ hãi mạnh gấp 3 lần so với sự tham lam. Nỗi sợ mất mát, loss aversion, là một trong những thành kiến tâm lý mạnh nhất. Khi bạn thấy lợi nhuận của mình bốc hơi, một hormone gọi là cortisol, hormone căng thẳng, tràn ngập cơ thể bạn. Bạn không còn suy nghĩ logic nữa. Bạn đang ở chế độ chiến đấu hoặc bỏ chạy. Và đối với hầu hết các nhà đầu tư không chuyên, đó là bỏ chạy. Họ bán tháo. Họ bán cho bất cứ ai sẵn sàng mua. Họ nghĩ rằng họ đang cắt lỗ một cách khôn ngoan. Họ tự hào vì đã hành động quyết đoán. Nhưng thực ra, họ đang hiện thực hóa khoản lỗ của mình ngay tại điểm mà nỗi đau tâm lý lên đến đỉnh điểm. Trong khi đó, các phương tiện truyền thông tài chính, vốn sống bằng lượt xem và sự hoảng loạn, đổ thêm dầu vào lửa. Họ mời các chuyên gia lên truyền hình để giải thích tại sao vàng hết thời. Vàng sụp đổ, Fed quay xe diều hâu, trái phiếu là vua trở lại. Họ tạo ra một buồng vang cho chamber của sự sợ hãi, xác nhận cho quyết định tồi tệ nhất của nhà đầu tư, bán ở đáy của sự điều chỉnh. Và bây giờ, phần quan trọng nhất, câu hỏi triệu đô. Ai đang mua khi đám đông bán ra? Đây là sự thật mà các bản tin tài chính 5 phút sẽ không bao giờ cho bạn biết. Trong khi các nhà đầu tư nhỏ lẻ phương Tây đang hoảng loạn bán các chứng chỉ ETF vàng, trong khi hàng triệu người đang bán số vàng vật chất ít ỏi của mình, thì các ngân hàng trung ương trên thế giới đang làm gì? Họ đang mua. Họ không chỉ mua, họ đang mua với tốc độ kỷ lục. Hãy nhìn vào dữ liệu từ Hội đồng Vàng Thế giới, WGC, quý sau quý. Trong suốt năm 2023, 2024 và ngay cả trong đợt điều chỉnh của năm 2025 này, ngân hàng trung ương các nước, đặc biệt là ở phương Đông, Trung Quốc, Nga,
Ấn Độ, Thổ Nhĩ Kỳ, Ba Lan, Singapore đang âm thầm tích trữ vàng. Họ không mua khi giá tăng vọt. Họ là những người mua thông minh. Họ mua khi giá điều chỉnh. Họ mua khi có máu trên đường phố. Họ mua chính xác vào cái ngày mà Fed gieo rắc sự sợ hãi. Họ không quan tâm đến tuyên bố chưa chắc chắn của Fed trong tuần này. Họ đang chơi một ván cờ kéo dài hàng thập kỷ, thậm chí hàng thế kỷ. Họ hiểu rằng hệ thống tài chính dựa trên nợ nần của phương Tây đang đi đến hồi kết không thể tránh khỏi. Họ hiểu rằng trong một thế giới đa cực mới, tài sản duy nhất không phải là trách nhiệm pháp lý của một quốc gia nào khác chính là vàng. Vậy tại sao lại có sự mâu thuẫn này? Tại sao Fed, ngân hàng trung ương quyền lực nhất thế giới, lại tạo điều kiện cho các ngân hàng trung ương đối thủ như Trung Quốc hay Nga mua vàng giá rẻ? Đây là một câu hỏi cực kỳ phức tạp. Giả thuyết thứ nhất, Fed không thực sự quan tâm đến nhà đầu tư nhỏ lẻ. Họ quan tâm đến sự ổn định của hệ thống. Như tôi đã nói, một thị trường vàng quá nóng là tín hiệu cho thấy sự mất niềm tin hoàn toàn vào đồng đô la. Bằng cách dọa thị trường, Fed đang cố gắng làm nguội cái đầu nóng đó để quản lý sự suy giảm của đồng đô la một cách có trật tự, thay vì một sự sụp đổ hỗn loạn. Đó là một hành động quản lý kỳ vọng. Nhưng có một giả thuyết thứ hai, sâu xa hơn và có phần u ám hơn. Đó là Fed và toàn bộ hệ thống tài chính lớn của phương Tây đang tạo cửa thoát không chỉ cho đối thủ, mà còn cho chính họ và các đồng minh của mình. Các ngân hàng lớn, các quỹ đầu tư khổng lồ, họ cũng cần tích trữ tài sản thật. Họ cần vàng điều chỉnh để họ có thể gom lại tài sản thật. Họ cần các nhà đầu tư nhỏ lẻ bán ra để cung cấp thanh khoản, tính thanh khoản cho các lệnh mua khổng lồ của họ. Nói một cách dân dã, Fed đang dùng cây để hái quả. Họ dọa những bàn tay yếu, weak hands, nhà vàng ra, để những bàn tay mạnh, strong hands, các tổ chức, các ngân hàng trung ương, giới tinh hoa tài chính có thể thâu tóm nó ở mức giá chiết khấu. Họ biết rằng về lâu dài, họ sẽ cần vàng trong bảng cân đối kế toán của mình khi hệ thống tiền tệ toàn cầu được thiết lập lại. Họ đang sử dụng công cụ mạnh nhất của mình, đó là tâm lý thị trường, để có được thứ họ muốn với giá hời. Và ai là người trả giá cho bữa tiệc đó? Chính là những nhà đầu tư nhỏ lẻ. Những người đã làm mọi thứ đúng đắn, họ nghiên cứu, họ tiết kiệm, họ mua tài sản đúng đắn. Nhưng họ thất bại ở rào cản cuối cùng, tâm lý. Họ đã bán đi tài sản thật của mình để đổi lấy sự an toàn giả tạo của đồng đô la, ngay trước khi đồng đô la bước vào giai đoạn suy yếu thực sự, giai đoạn mà Fed buộc phải in tiền trở lại để cứu lấy hệ thống nợ nần của chính mình. Họ đã thua trong cuộc chiến tâm lý. Và như vậy, cái bẫy đã sập. Nó hoàn hảo đến mức nạn nhân thậm chí còn nghĩ rằng mình đã thông minh khi thoát ra kịp thời. Họ tự nhủ may quá, mình bán gần đỉnh rồi. Nhưng vài tháng sau, khi vàng thiết lập một đỉnh cao mới, bỏ xa mức giá mà họ đã bán, họ mới nhận ra mình đã sai lầm như thế nào. Sự thật là bạn đã bị lừa. Bạn đã bị lung lay bởi tiếng ồn ngắn hạn của truyền thông và quên đi bức tranh lớn dài hạn. Bạn đã giao tài sản thật của mình, thứ tài sản đã tồn tại 5.000 năm, cho chính những người đang tạo ra lạm phát làm xói mòn tiền của bạn. Bài học cốt lõi ở đây là gì? Trong cuộc chơi tài chính, nếu bạn không biết mình đang chơi ván cờ gì, thì rất có thể bạn chính là quân cờ. Đừng là quân cờ. Hãy hiểu rằng Fed có mục tiêu của họ, và mục tiêu đó không phải là giúp nhà đầu tư nhỏ lẻ giàu lên. Họ đang quản lý sự sụp đổ có trật tự của một hệ thống. Và trong quá trình đó, tài sản thật sẽ được chuyển giao, chuyển từ tay người thiếu kiên nhẫn sang tay người kiên nhẫn, từ đám đông hoảng loạn sang các tổ chức có chiến lược. Đừng bán vàng của bạn cho các ngân hàng trung ương với giá rẻ. Đầu tư không phải là một cuộc chạy nước rút 100 mét. Nó là một cuộc marathon không có vạch đích. Nó đòi hỏi sự hiểu biết sâu sắc không chỉ về thị trường, về vĩ mô, mà còn về chính tâm lý của bạn. Tri thức là lá chắn duy nhất của bạn chống lại sự thao túng và sợ hãi. Nếu bạn muốn tiếp tục mổ xẻ những sự thật ngầm đằng sau các tiêu đề tài chính, nếu bạn muốn trang bị cho mình tư duy của cá mập thay vì tâm lý của cá con, hãy nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Bởi vì trong thị trường này, những gì bạn không biết chắc chắn sẽ làm bạn tổn thương. Cảm ơn đã theo dõi. Tôi là kênh Trí Tuệ Tài Chính. Hẹn gặp lại các bạn trong phân tích chuyên sâu tiếp theo.